giả của đài truyền hình SBTN và cảm ơn quý vị đã đến với chương trình Lifestyle with Thuỳ Dương in Italy ngày hôm nay. Thưa quý vị, hiện tại thì chúng ta đang ngồi ở một cái piazza mà những người ở đây sẽ nói là đây là một trong những cái piazza đẹp nhất trên thế giới. Chúng ta đang ở thành phố xinh đẹp của Ý với cái tên là Siena. Và ngày hôm nay người host mà sẽ chia sẻ với chúng ta thêm về cái nơi này cũng như là đưa chúng ta đi bộ, đi dạo trong cái thành phố này đó là cô Kim. Thưa quý vị, đối với thành phố Siena, một trong những cái điều mà cũng khá lạ về cái thành phố này là họ có một cái tường thật là lớn mà nó vây quanh cái thành phố này, và vì vậy cho nên là những cái người mà không có ở trong thành phố không có thể nào lái xe vào và đậu trong cái tường của cái thành phố của Siena. Tell me about the fortress. So Siena was one of the first towns to ban traffic in the historic center. So Siena is a very, very, you hear the siren going by, but usually Siena is a very quiet, pedestrian-only in the walking area in the historic center. So there's not a lot of cars. The fortress is on the outside edge of the town. But you'll notice that the shield, the family crest of the Medici family is very prominent on the fortress. That's the crest with the 5 balls on it. Because the Medicis actually built that fortress to watch over the Senese when they had taken over, and they're trying to take over all the time. Siena and Florence are always at odds. Florence always wanted to take over Siena, and Siena was, trying to stay independent and didn't want to have the Medici family control them. So the fortress is actually called the Medici Fortress. And it's in a lot of different towns. In Montalcino, I know you went there, you see the fortress. And as well in Cortona, there's a fortress. There's a strategic area that's usually at the top of every hill town where they built this fortress so that they could defend from invaders. Thưa quý vị, là đối với đất nước Italy đó thì là rất là nhiều những cái thành phố mà trong cái thời xưa thì tất cả những cái thành phố này đó họ hay đụng độ với nhau, hay đánh nhau để mà tìm cách để mà lấy được cái đất của cái thành phố khác, chiếm được cái đất của cái thành phố khác. Cho nên là đối với thành phố Siena, quý vị thấy những cái tường mà nó vây quanh, đó là một trong những cái cách mà để chúng ta bảo vệ cái thành phố Siena. Và cái gia đình mà phải nói là nổi tiếng nhất, giàu nhất ở đây là cái gia đình Medici. Are they still around? The Medici family? Well, there's probably 1 or 2 branches of, still descendants that have survived. So Kim, earlier we were talking about Siena being a banking center. Could you let me know a little bit, and our audience, where we are right now? Sure. So this is the Piazza Salimbeni, which is the headquarters of Monte Paschi di Siena, the oldest bank in the world. 1472 it was founded. So Siena was a banking center, a commerce center, but mostly for banking. So very, very prominent in Tuscany from the 11th century on. Thưa quý vị, đằng sau chúng ta là nhà băng, người ta nói là nhà băng đầu tiên của thế giới vào năm 1472, và đây đến mãi ngày hôm nay thì chúng ta vẫn là một cái nhà băng lớn nhất của Ý. Thì một trong những cái truyền thống rất là nổi tiếng ở đây là một cái đua ngựa mà phải nói là năm nào mỗi năm được 2 lần, mà nó rất là lớn và rất là đặc biệt ở đây, thì Thùy Dương sẽ nhờ Kim chia sẻ với quý vị. Tell us about the horse race. So it is so tied to the Senese culture, the palio, which is basically the banner, which the horse race, the winner wins, is this banner. So it has to do with each neighborhood, which are called contradas, and they race. It's a bareback horse race. They race in silk pajamas, and they race 3 times as fast as they can around this piazza, which is not a circular track. It has 2 90-degree turns, so it's a crazy, crazy experience, and it lasts about a minute and a half. And the most amazing thing is it's such a Senese experience. It really has so much to do with just this city that's what makes it exciting. I mean, tourists can come and see it and you can feel part of it, but it's really something that is such a unique experience just in Siena. Well, I'm certainly falling in love with this city, as you would know. Thưa quý vị, là ngày hôm nay thì chúng ta đã
biết thêm một chút về thành phố Siena tại Ý này. Thì bây giờ chúng ta sẽ một lần nữa Thùy Dương xin cảm ơn Kim đã đến với chương trình. I just want to thank you so much for coming to the show today, and maybe a goodbye to our audience in America, Canada, and Australia. Yeah, and I want to say arrivederci to you and to all the fans and all of your crew, which means we'll see you again. It's not goodbye, it's see you again. Thank you. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay Thùy Dương cảm ơn quý vị đã đến với chương trình Lifestyle with Thùy Dương in Italy. Và đặc biệt nhất, ngày hôm nay chúng ta đang ở thành phố Siena. Giống như là người bản xứ ở đây họ nói arrivederci, nghĩa là chúng ta sẽ có ngày gặp lại nhau trong một thời gian rất gần. Thùy Dương xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kế tiếp.